Và đây là toàn bộ cái mẫu áo Peplum mà hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn. Cái phần nẹp này thì các bạn làm canh vải thẳng, vải gấp đôi. Và chúng ta sẽ tra liền từ thân trước phòng ra thân sau các bạn nhé. Còn cái phần dây nơ thì chúng ta sẽ làm cái bản nơ rời để buộc vòng quanh eo. Và chúng ta sẽ may lộn cái bản nơ là khoảng 4 phân.